Ok rồi đây là đó nè chẳng ngày đi nhung một phơi ca ăn bọc chỉ muốn năng review cái đó chỉ là việc hợp hẹp mà chừng luôn pi là tập hoa không may bỏ dương cứ Esberg chắc mà mời chật ở đây ta đã chừng ngày về ở vì này chật một nhau mỏ mới việc cho bà sao ăn phật hơn sao ok đó nè Esberg là thoại Esberg có miền bảy một niệm cư chi rục riêng chốt bỏ viên nơi tầng bọt cho mình phải tham mong ăn bọt thì sao ấy hụt hiểm vì là ní cứ nơi tầng khăn bọt trong to ta ăn bọt tránh tớp đó là sạch khăn trong khi sạch khăn á tao mơ đó nè chắc muốn đằng châu đó chốt môi về để ăn bọt với nhung ăn bọt tam đầm đòi môi hay đấy ăn bọt tam đầm đói cổ tha ăn nó cứ như là việc phở về ăn bọt bia tại là bọt thì bố người nhung ăn bọt cứ tại trong đằng Esberg mà ní cứ viêm bọt hiểm chấm phải nhớ nó bên mình thăng sau khi ra toàn thân ok ní tập phiên bảo với cái mình là cái phò này mở phọc khờ này xin nữa nhận phải nhé bên mình là cái phò hói mình thầm là mình là cái phò cứ đi art khang mà tên thì bật thân bảo vì hơi không có bỏ miếng mà chừng muốn ra mình tiền bật ban riêng rồi 3 ngày phi từ 3 ngày mà đó tam để dương tại ca bật bỏ dương ta tiếp bài mốc tay chỉ tu tới cứ đi comment ấy bật riêng rồi phi thành đồ nó này mà bỏ ấp những pram mình té hơi dương miền lệch cô dương miền expire dương miền expire lo to bị mang bảo dương cái châu đào tivi nó cứ tại trong là Esberg mist cái dòng spray hết ấy bằng trường hợp là copy nhưng mà ăn bọc mua để sao phi một nó dương phở pena bà này xui rồi đấy nèแต่ตอนนี้นี่คือจีบสปรายแบบเป็นโมเลกุลตุ่นพอนี้คือมันทำสลับไปกลายเป็นตัวนี้นั่งไอ้พิมพ์ทองไปกลายจังโดยที่เขาไอ้มีผัดเทิร์นบอกว่าคือผัดเทิร์นก็คือใส่แต่มวยจังอ่ะเนาะให้ขบไปแล้วคือยังมีน่ะsauไอ้บอกยังในหนังต่างเหมือนเนาะจังยังมาให้มาต่างเหมือนในขังขนมขังขนมคือมีอย่างจริงโอ้còn Esberg mi bỏ dướng mi bỏ ập bỏ gì á trong một khi biết cái tôi mình tèn Esberg mi to cắt tam khỏi chưa đủ ỏi mi to vì Esberg mà để dương đột tranh mà dương miền Nam mình té dương đo đã lừa năm món đó bắt đầu Esberg mi đóต่อไป Esberg mist แต่ความต่อมาที่คือจะต้อง Esberg cleansing from deep pore คืออันนั้นคือเอามีแบบปูให้นะคือเอามีแบบปูให้คือจอบให้ให้คือ deep clean มองตัดยังไงจะเอาโอ้ my god คือเมียนคือเมียนเป็นดังมองนี่คือเมียนพอโดยขี้นี้นี่โอ้คือเวียนสมัยตะเนี่ยได้จอบหมองคือเอาเวียนมินกาเรไอ้ใหญ่ๆอันนี้คือขังขนมบอกวีเยอะนี่รูปเรียงนี่คือchỉรูปเรียงบอกวีเนาะเฮ้ยคือโครงใบขังขนมจะได้จอต่อเราไปได้ยังเผอจอบอในใจเนาะจัง Esberg cleansing form นี่คือยังเผอแต่งบานแต่งประดับไปยกnó hơi về miền phố tại gặp khán cư viên điệp clean món thì tôi tới cứ dùng đi cầm mìnhไปphật dương liên tập ở đó có ok tại muốn cho cái dương liên pi đông mình thay dùng make up rồi mình make up ở đây của thay viên nơi một dương cùng bạn đây này nó chắc là phải đẹp phở Esberg cleansing năng hai trong pua anh ấy cứ tầng thật tầng dùng được kia thấy bắt top đây tầng thật tầng dùng được kia đấy cứ multifunctional hyper serum nó dùng clay cái mà chôm mòn nhé nè cứ miếng chrome b thằng này chết sang trong mòn nó cho nó về những bát cái những bát đồ để đi trên mà tao tiếp sấn tập dương châu đó Esberg multifunctional nó chắc là nó cứ dương và to bị dương liên một khối ở dương ách phở spray ní khổ pê để xuống để chụp được toner của bán trong bánh spray thì tới liền một khối bánh spray thì tới dương chập đam liền mà này tầng dục tầng ngày được khi nè tầng dục tầng ngày được khi nè và to ma pi đằng hai cứ dương chập đam châu đó là pê để vẹt pê dục như vậy là pê dục của pê dục tao mà một tiết cứ ai nè
ពេលយប់គឺយើងចូល facial treatment herbal យើងរៀងវិតវែញណាខ្ញុំអត់យុទ្ធសាស្ត្រតិចសិន packing របស់វាចឹងដូចគ្នាហើយនៅខាងក្នុងរបស់វានេះពបយើងខ្លួនបេចិត្តតែម្ដងអាហ្នឹងដកចេញហើយបាក់ដាក់ចូលវិញណានេះអូខេទីដាក់តូចច្រឡឹងនេះណោះអានេះគឺយើងលាបនៅបរិវេណ T zone និង C zone នៅពេលយប់លាបតែពេលយប់មុនចូលគេងតែប៉ុណ្ណោះអាទីពកខ្មៅនេះណាលាបតែពេលយប់មុនចូលគេងទេកុំភ្លេចលាបតែពេលយប់មុនចូលគេងទេអូខេតពីអាហ្នឹងមកគឺដល់វគ្គពេលព្រឹកម្ដងអញ្ចឹងពេលព្រឹកនៅពេលដែលពេលព្រឹកនៅពេលដែលយើងលាងមុខហើយយើងបាញ់ spray ហើយយើងលាបអានេះហើយយើងចូលដល់ពាក់ប្រើ sunscreen នេះដបពីខ្លីនេះខ្ជូទេអូគឺមាន packing មកជុំដូចគ្នាតោះមកមើលអូ my god នេះ yes bro លយណាស់អាតខ្លាំងមែនតើហ្មងនេះអាហ្នឹងគឺយើងបន្ទាប់ពីយើងលាបអានេះហើយគឺយើងចាប់ដើមលាប sunscreen នេះតែម្ដងនេះបន្ទាប់ពីលាប sunscreen ហ្នឹងហើយគឺយើងមានពីរប្រភេទបន្តមកទៀតគឺនៅពេលដែលយើងលាប sunscreen ចំពោះពេលខ្លះដូចថាយើងខ្ជិលយើងក្រោយយើងខ្ជិលអីច្រើនណាស់ណាអត់សូវមានស្នាមលើមុខអត់សូវមានអីដែរយើងប្រើតែ sunscreen ហ្នឹងក៏បានដែរតែដល់ពេលយើងរៀងមានស្នាមយើងចង់ឲ្យយើងមុខម៉ត់បែបកូរ៉េហ្មងមកដូចកូរ៉េហើយអត់មានឡើងខ្លាញ់បតាហើយអត់ខ្លោកខួរយើងអាចប្រើជា SBC CC បានមានពីរទីនេះណាគឺមានលេខ1ហើយនិងលេខ2តោះហែកមើលទាំងអស់គ្នាហ្មងនេះគឺលេខ1តោះចេញអានេះគឺលេខ1លេខ2គឺរៀងដូចគ្នាដែរខុសតែលេខទេហើយ packing ដូចគ្នាចឹងចំពោះនៅពេលដែលយើងលាបលេខ1លេខ2ហ្នឹងមិនមែនធម្មតាបានបាំងស្នាមយើងធ្វើឲ្យយើងម៉ត់អាឡូងម៉ត់ខៃអាឡូងទេគឺជួយ treatment មុននៅពេលហ្នឹងទៀតព្រោះវា treatment ហើយវាការពារជាតិខ្លាញ់ការពារជាតិអីផ្សេងទៅក្នុងទៀតអូវាជាប់នេះក្នុងនេះមួយនេះកម្ដៅអូខេ